이곳 또한 뱀마을로 불리는 곳 중 하나인데요. 이곳 주민의 80%가 뱀을 키우고 있다고 합니다. 빈선의 여러 양식장 중에서도 규모가 꽤 큰 이곳. 뱀 중에서도 맹독을 품은 코브라만을 전문으로 양식하고 있는데요. 음식점뿐 아니라 개인들에게도 판매하고 있다고 합니다. Sơn là một cái làng nghề chăn nuôi rắn truyền thống có từ cách đây hàng trăm năm. Đấy. 벌써 3대째 코브라 양식을 하고 있는 곳인데요. 무슨 일인지 작업자가 우리 안을 세심하게 살핍니다. 이렇게 보니 뱀이 한 마리가 아니라 두 마리가 같이 있네요. 이렇게 둔 이유가 있는 걸까요? Tức là một con đực một con cái để cho nó giao phối. 제작진에게 현장을 직접 보여주겠다는 작업자. Thấy chưa? Thấy chưa? Thấy chưa? 꼬리 부분이 겹쳐 있으면 교미 중이라는 증거. 이 시기에 맞춰 우리 안에 암수 짝을 지어 넣어둔 거라고 ha는데요. Hiện rắn này đang trong mùa giao phối. Đấy, con này đang giao phối. Đấy, con này đang giao phối đấy. Đấy, đây. Hai cái đuôi nó díp vào nhau kìa. Đấy, con này đang giao phối này. Mùa giao phối là nó từ tháng 3 âm lịch cho đến tháng 4 âm lịch, trong 2 tháng. Thấy được cái ảnh của nó. 보통 코브라의 교미 시기는 온도에 따라 정해진다고 알려져 있는데요. 열대지방 같은 경우는 우기나 우천 시기에 따라 결정이 된다고 하네요. 교미 후 40일이 지나면 알을 낳습니다. 보통 알은 10개 내외로 낳기는 하는데요. 많게는 30개까지도 낳습니다. 말랑한 솜 같은 이것이 코브라의 알입니다. 코브라의 알은 모래에 넣어두는데요. 55일에서 60일 정도가 되면 부화를 합니다. Cả quá trình thì bắt đầu rắn này khi mà đẻ trứng ra thì chúng tôi cho ấp nở ra rắn con. Bắt đầu chúng tôi nuôi sau gần 3 năm thì coi như thế là rắn trưởng thành và xuất bán được. 코브라 양식장 중에서는 규모가 꽤 큰 이곳. 7,000제곱미터 넓이에 우리만 2,000개가 넘습니다. Nhà tôi tất cả rắn lớn, rắn bé, các loại là hơn 2.000 con. 양식장 밖에는 부화장과 분리가 필요한 뱀들을 키우는 시설도 마련돼 있습니다. 갑자기 뭔가를 보여주겠다는 작업자, 뱀의 허물인데요. 이야, 길이가 정말 엄청나네요. 길이뿐만 아니라 몸통의 굵기도 꽤 굵어 보이네요. Con này nó rất là độc, là nguy hiểm. Nếu không may bị nó cắn mà không biết cách caro sơ cứu ban đầu thì chỉ 5 phút sau, 5 đến 7 phút sau là chết. 과연 몇 미터나 될지 확인해 보겠습니다. Hơn 3 mét đấy. Đây là mất đầu 30 phân đầu. 코브라 양식장에서의 하루는 우리 청소를 하는 걸로 시작되는데요. 우리 안에 있는 허물을 빼냅니다. Tôi đang dọn cái xác rắn. Khi con rắn nó lột xong thì tôi phải bỏ xác nó ra, bỏ cái xác lột ra ngoài. 환경에 따라 다르지만 1년에 15번까지도 허물을 받는 코브라. 특히 어릴수록 횟수가 잦다고 하는데요. 독이 잔뜩 오른 코브라와 대치하며 허물을 빼내는 일은 긴장의 연속. 특히 이 녀석은 유독 사나워 보이는데요. Thời điểm này là con rắn nó rất nguy hiểm. Nó rất nguy hiểm bởi vì nó đi tìm được cái, thế nên là cái sự nó cái gần như cái thể trạng của nó rất sung mãn.
번식기가 오면 더욱 예민해지는 코브라. 작업자들은 세심하게 건강 관리에도 신경을 써줘야 합니다. 코브라는 허물로 건강 상태를 확인할 수 있는데요. 보통은 2, 3분, 길어야 30분 내에 완전히 허물 벗기가 끝납니다. 그런데 군데군데 허물이 남아있다는 것은 영양 상태나 건강이 좋지 않다는 증거. 허물을 깨끗하게 제거한 후 코브라의 상태를 살펴야 하는데요. 재빨리 코브라를 놓지 않았다면 물릴 수도 있었던 상황. 오랜 경험으로 위기를 모면한 건데요. 그야말로 진땀 나는 작업 현장입니다. Cái nghề này là rất nguy hiểm ạ. Rõ thế này mà mình phải tay chân là phải phối hợp, vừa phải nhìn cái xác rắn mà vừa phải nhìn cái con rắn, phải phối hợp đồng bộ, chứ không là cắn ngay. 우리에서 빼낸 허물들은 한데 모아 소각하는데요. 우리가 2,000개가 넘다 보니 거의 매일 치워줘야 합니다. 청소 후에는 반드시 해야 하는 작업이 하나 더 있는데요. 우리 안과 양식장 내부를 소독하는 겁니다. 강력한 화력으로 불 소독을 하는 작업자. 특히나 허물을 뒀던 바닥은 더욱 꼼꼼하게 소독해줍니다. Diệt khuẩn để cho hết những khi mình ngoài những con xác nó sẽ lẫn lộn còn non kia, mình khử để cho những cái vi khuẩn nó còn sót lại ở cái da nó sẽ hết. 이렇게만 해도 반나절이 훌쩍 지난다는데요. 하지만 아직도 할 일이 남아 있습니다. Cái món này là gà con gà thải cho con rắn ăn phù hợp nhất, tốt nhất là gà con mới nở. 양식장에서 자라는 기간은 보통 3년. 성장을 위해서 양질의 먹이를 챙겨주고 있습니다. Ông ơi, cái bột này là bột gì hả? Men tiêu hóa để cho nó cái này nó có nhiều cái chủng vi khuẩn, nó ăn nó tốt cho đường ruột, nó tiêu hóa cho nó không bị đi ngoài. 야생에서보다는 움직임이 많지 않기 때문에 소화에 도움을 주는 약도 챙기고 있습니다. 천천히 먹이를 삼키는 코브라. 비록 사람 손에서 길러지기는 하지만 야생의 포식자다운 모습은 그대로입니다. Bao nhiêu lâu thì ông cho ăn một lần ạ? 5 ngày 7 ngày tùy theo ấy. 먹이 공급은 코브라의 상태를 봐가며 조절해 줍니다. Đây là nghề chuyên môn của nghề các gia truyền của các cụ truyền lại. Cái nghề này chính là nó tạo thu nhập chính cho gia đình nhà chúng tôi, góp phần để chúng tôi nuôi con cái ăn học trưởng thành. Bây giờ các cháu đều có bằng đại học mà thạc sĩ trở lên cả rồi. 맹독을 품고 있는 코브라. 생명을 위협하는 무서운 존재인데요. 작업자에게는 가족의 생계를 책임져주는 고마운 존재입니다. Chuyên về rắn này đúng không em? Dạ vâng. Nhà em rắn có 3 loại ạ. Thế chắc anh em ăn rắn hổ mang thì hổ mang nhé. Vâng, hổ mang này. Chứ bình thường là rắn này thì mình sẽ làm với những cái món như nào em? Dạ, Hay là tất cả ở trên menu đấy hết? Làm được đầy đủ 10 món ạ. Tức là một Rắn chả rắn lá lốt này. Dạ vâng. Rồi. Thì rắn nướng này. Dạ vâng ạ. Và một món canh thì có hầm thuốc bắc và canh gừng. Canh gừng. Dạ Chắc vâng. anh em mình ăn hầm thuốc bắc đi. Ăn thuốc bắc anh. Anh đợi một lát ạ. Ra thì mình cũng được biết ý, thì cái làng Lệ Mật này nó một cái là về cái truyền thống là có cái món thịt rắn, mà cái món đấy là mình cũng rất là thích ăn và cũng là thường xuyên ăn với cả anh em tiếp khách với cả bạn bè. Đây nó cũng là một cái trải nghiệm và cũng là một cái sở thích thôi. 주문을 받고 찾아가는 곳은 주방이 아닌 야외. 뱀들이 모여있는 우리인데요. 이곳에서는
주문과 동시에 즉석에서 뱀을 잡아서 요리를 합니다. 때문에 뱀 요리 음식점에는 뱀을 다루는 전문가들이 꼭 있어야 하는데요. 순식간에 몸을 세우고 공격 자세를 취하는 코브라. 이때가 가장 위험한 순간입니다. 잔뜩 독이 오른 녀석이 살기를 내뿜는데요. 이대로는 포획 불가. 도구까지 동원됩니다. 코브라의 동태를 살피며 단번에 꼬리부터 낚아채는 데 성공. 이제 완전히 제압할 일만 남았는데요. 조심스레 동태를 살피던 작업자. 재빨리 머리를 눌러 단숨에 코브라를 제압합니다. Cầm tay chứ không này bác sĩ có sợ không? Mình là nghề nên cũng quen rồi. Mình được học từ lúc mới bắt đầu vào làm, được đào tạo. 요리를 시작하기 전에 손님들에게 뱀을 확인시켜 주는데요. 쉽게 볼 수 없는 코브라의 등장에 놀랍니다. To nhỉ? Ôi. To đấy, sợ. Con này mà gặp ngoài đường thì chắc là phải chạy rồi, không dám lại gần. Đây thì mới dám lại gần thì có người giữ hộ đây rồi. To quá. 손님들의 확인이 끝나면 본격적인 요리에 들어가는데요. 요리 전에 먼저 뜨거운 물에 데칩니다. 이렇게 해야 뱀의 피부가 단단해져서 손질이 쉽다네요. 그런 다음 내장을 빼고 뱀의 비늘을 제거해 줍니다. 뱀을 잡는 작업자의 역할은 여기까지. 요리는 독을 다룰 수 있는 전문 요리사가 전담합니다. Vì rắn này là nó đắt và nó cũng thuộc vào dạng là hàng tự nhiên nên khan hiếm, nên là mình sẽ chế biến được những cái con rắn như thế này, mình chế biến được nhiều món khác nhau, tùy vào khẩu phần của từng người mình chế biến được nhiều món. Bây giờ là mình ninh cho rắn nó mềm ra để mình chế biến món. Sợ rắn nó dai vì rắn là hàng tự nhiên nó sẽ dai. 뱀을 삶기 전에 먼저 뜨거운 물에 튀기듯이 데쳐주고 다시 찬물로 헹궈줍니다. 피부에 남아있는 불순물을 제거하기 위해서인데요. 깨끗하게 정리한 살코기는 압력솥에서 푹 삶아줍니다. Bây giờ quay lại mình chế biến làm lòng để cho vào xào. 뱀 요리는 내장과 살코기 크게 두 가지로 나뉘는데요. 특히 내장은 즉석에서 뱀을 잡는 경우가 아니고는 맛보기 어려운 별미라고 합니다. 기름에 한번 튀겨 쫄깃한 식감을 더한 내장과 간, 조미료와 후춧가루, 굴 소스를 넣어 맛을 냅니다. 양념이 잘 스며들도록 섞어준 다음 채소와 함께 볶아내면 내장 채소 볶음이 완성됩니다. 그 사이 푹 삶아낸 살코기도 준비 완료. 이렇게 삶아내야 육질이 부드러워집니다. Rắn này thì nó là xương sườn của nó là nhiều. Mình phải bóc xong, khi bóc xong là mình phải kiểm tra lại rắn trong thịt rắn là có xương hay không, để tránh tình trạng khi ăn là nó sẽ ảnh hưởng đến miệng, là nó sẽ đâm vào một vào răng, hai là miệng sẽ gây ra viêm nhiễm răng lợi. Làm xào này, xào và chả lá lốt. 잡내를 잡아줄 생강과 술, 거기에 각종 양념을 더해줍니다. 그런 다음 라론잎으로 쌓아주는데요. 라론잎은 베트남 음식에 자주 쓰이는 향채 중 하나. 깻잎과 비슷한 향이 난다는군요. 라론잎으로 감싼 뱀고기는 튀겨주는데요. 이야, 언제 들어도 맛있는 소리네요. 라론잎 뱀쌈 완성입니다.
뱀 요리 중에서도 인기가 많다는 숯불구이. 살코기에 양념을 해 석쇠에 구워내는데요. 천천히 불향을 입히며 굽는 거라 손이 많이 가는 요리입니다. 여러 가지 요리 중에서도 보양을 위해 제일 많이 찾는 것은 역시 탕인데요. 각종 약재들을 넣고 푹 끓여낸 그야말로 보양식입니다. 뱀탕을 마지막으로 모든 요리가 완성됐습니다. 뱀 한 마리에 5가지 요리값 포함한 비용은 200만 동. 우리나라 돈으로 환산하면 10만 원 정도로 모든 요리를 맛볼 수 있습니다. 요리에 맞게 오늘의 식전주는 뱀술. 술 한 잔으로 입맛을 돋웁니다. 과연 그 맛이 어떨지 정말 궁금하군요. Ngon, đậm đà, rất hợp. Sau khi mình ăn đấy thì mình thấy là người nó cũng nóng nóng hơn, cái kiểu là nó mang năng lượng nó dồi dào đến mình ấy, thì trong cơ thể nó khỏe hơn. 뱀 요리를 찾는 사람들이 늘면서 자연산으로만은 부족해 양식장에서 뱀을 사오기도 한다는데요.